Cuộc gọi cuối cùng từ phòng cấp cứu. Phần 1, ca trực lúc 2 giờ 13 phút. Có những nơi, dù ánh đèn luôn sáng suốt đêm, người ta vẫn cảm thấy lạnh sống lưng khi bước vào. Không phải vì bóng tối, cũng không phải vì những thi thể nằm im trong nhà xác, mà bởi ở đó, có những bí mật chưa bao giờ được phép kể ra. Người ta thường nói bệnh viện là nơi bắt đầu của sự sống và cũng là điểm kết thúc của nhiều cuộc đời. Mỗi ngày, hàng trăm con người bước qua cánh cửa bệnh viện với đủ loại cảm xúc. Có người mừng rỡ vì đón đứa con đầu lòng. Có người vội vã chạy theo chiếc băng ca chở người thân. Có người khóc nấc khi bác sĩ bước ra khỏi phòng cấp cứu và chỉ lặng lẽ lắc đầu. Thế nhưng, ít ai biết rằng, có những câu chuyện chưa từng được ghi vào bệnh án. Không có trong hồ sơ, không có trên camera, và càng không ai dám nhắc lại. Đây là câu chuyện đã xảy ra tại Bệnh viện Thành Đông. Một bệnh viện lớn nằm ở ngoại ô thành phố, nổi tiếng vì khoa cấp cứu luôn trong tình trạng quá tải. Ban ngày, nơi đây đông nghịt người. Tiếng còi xe cứu thương, tiếng gọi bác sĩ, tiếng bước chân dồn dập hòa vào nhau tạo nên thứ âm thanh quen thuộc của cuộc chiến giành giật sự sống. Nhưng sau 2 giờ sáng, mọi thứ lại trở nên kỳ lạ. Minh kéo chiếc vali nhỏ bước xuống khỏi xe taxi. Cậu ngẩng đầu nhìn tòa nhà bệnh viện cao 10 tầng sừng sững trước mặt. Ánh đèn trắng hắt xuống sân, phản chiếu trên nền gạch còn ướt sau cơn mưa chiều. Trên cổng chính là hàng chữ màu xanh. Bệnh viện Đa khoa Thành Đông. Hôm nay là ngày đầu tiên Minh nhận công tác. 29 tuổi. Tốt nghiệp bác sĩ nội trú loại giỏi. 3 năm làm việc tại bệnh viện tuyến tỉnh trước khi được điều chuyển lên đây. Đối với nhiều người, đây là cơ hội đáng mơ ước. Nhưng với Minh, đó chỉ đơn giản là một khởi đầu mới. Cha mẹ cậu đều là bác sĩ. Từ nhỏ, Minh đã quen với mùi thuốc sát trùng và những đêm thức trắng chờ cha mẹ tan ca. Có lẽ vì thế, cậu chưa từng tin vào ma quỷ. Trong suy nghĩ của Minh, thứ đáng sợ nhất trên đời không phải là linh hồn, mà là con người. Một chẩn đoán sai, một phút chậm trễ, hay một quyết định thiếu trách nhiệm. Chúng có thể cướp đi mạng sống của bệnh nhân nhanh hơn bất cứ thế lực siêu nhiên nào. Bác sĩ Minh phải không? Một giọng nữ vang lên phía sau. Minh quay lại. Một cô gái mặc đồng phục điều dưỡng đang mỉm cười. Tôi là Lan. Điều dưỡng trưởng nhờ tôi đưa anh đi nhận phòng trực. Minh bắt tay. Chào chị. Đừng gọi chị. Tôi mới 26 thôi. Minh hơi ngượng. Xin lỗi. Lan bật cười. Không sao. Ở đây ai cũng quen gọi điều dưỡng là chị. Hai người cùng đi dọc hành lang nối giữa các khu nhà. Bệnh viện về đêm yên tĩnh hơn Minh tưởng. Tiếng máy điều hòa chạy đều. Tiếng bánh xe đẩy thuốc lăn trên nền gạch. Mùi cồn sát khuẩn thoang thoảng trong không khí. Mọi thứ đều bình thường. Cho đến khi họ đi ngang một dãy hành lang cũ. Lan bỗng chậm bước. Cô liếc nhanh về phía cuối hành lang rồi khẽ nói. Đừng đi lối này một mình vào ban đêm. Minh nhìn theo. Hành lang khá tối vì chỉ còn vài bóng đèn hoạt động. Cuối hành lang là một cánh cửa thép màu xám đã cũ. Trên cửa treo biển. Khu vực cấm, không phận sự miễn vào. Ở đó có gì vậy? Lan im lặng vài giây. Kho cũ. Kho gì? Không dùng nữa. Nói xong, cô lập tức đổi hướng. Minh cũng không hỏi thêm. Phòng trực nằm ở tầng 1, ngay cạnh khoa cấp cứu. Bên trong đã có 3 người. Một bác sĩ khoảng ngoài 40 đang đọc hồ sơ. 2 điều dưỡng trẻ đang kiểm tra thuốc. Thấy Minh bước vào, người bác sĩ đứng dậy. Chào cậu. Tôi là Hải. Trưởng ca trực tối nay. Minh cúi đầu chào. Từ hôm nay cậu sẽ theo khoa cấp cứu. Hải nhìn Minh một lúc rồi cười. Nghe nói thành tích học rất tốt. Cũng bình thường thôi anh. Đừng khiêm tốn. Ông vỗ vai Minh. Ở đây, bằng cấp chỉ giúp cậu sống sót trong giờ hành chính. Ban đêm mới là bài kiểm tra thật sự. Mọi người trong phòng cười. Minh cũng cười theo. Cậu nghĩ đó chỉ là câu nói đùa của người đi trước. Ca trực bắt đầu lúc 7 giờ tối. Chỉ trong 2 tiếng đầu, Minh đã tiếp nhận liên tiếp 7 ca.
Một vụ tai nạn xe máy. Một bệnh nhân nhồi máu cơ tim. Một em bé sốt co giật. Một cụ ông đột quỵ. Tiếng xe cứu thương gần như không ngừng nghỉ. Ai cũng bận rộn đến mức chẳng còn thời gian uống hết cốc cà phê. Đến gần nửa đêm, lượng bệnh nhân mới thưa dần. Minh ngồi xuống ghế, xoa nhẹ hai mắt. Lan đặt trước mặt cậu một ly cà phê nóng. Mệt chưa? Cũng hơi. Còn lâu. Lan cười. Đêm đầu lúc nào cũng vậy. Minh vừa định đáp thì thấy bác sĩ Hải từ ngoài hành lang bước vào. Ông nhìn đồng hồ treo tường. Kim giờ sắp chạm mốc 1 giờ. Không hiểu sao, nụ cười trên gương mặt ông vụt tắt. Ông quay sang các điều dưỡng. Mọi người kiểm tra lại điện thoại bàn. Lan lập tức đứng dậy. Chiếc điện thoại màu trắng đặt trên quầy tiếp nhận được nhấc lên, kiểm tra tín hiệu rồi đặt xuống. Minh ngạc nhiên. Điện thoại có vấn đề à? Một điều dưỡng trẻ khẽ lắc đầu. Không. Vậy sao phải kiểm tra? Không ai trả lời. Cả căn phòng bỗng chìm vào bầu không khí lạ lùng. Bác sĩ Hải kéo ghế ngồi cạnh Minh. Ông nhìn thẳng vào cậu, giọng bình tĩnh nhưng nghiêm túc. Có một chuyện tôi cần nói trước. Chuyện gì vậy anh? Nếu sau 2 giờ sáng. Ông dừng lại vài giây. Điện thoại bàn ở quầy cấp cứu đổ chuông. Minh vô thức nhìn sang chiếc điện thoại màu trắng. Thì tuyệt đối đừng là người đầu tiên nhấc máy. Minh bật cười. Anh đang hù em à? Không một ai cười theo. Lan cúi mặt. Hai điều dưỡng còn lại lặng lẽ nhìn nhau. Bác sĩ Hải vẫn giữ nguyên vẻ mặt. Tôi không đùa. Một luồng gió lạnh từ hành lang thổi vào, làm tờ bệnh án trên bàn khẽ lay động. Minh nhìn từng người trong phòng. Lần đầu tiên kể từ khi bước chân vào bệnh viện Thành Đông. Cậu cảm thấy nơi này dường như đang che giấu một bí mật mà tất cả mọi người đều biết. Chỉ riêng cậu là chưa. Minh nhìn quanh căn phòng trực. Không ai lên tiếng giải thích. Chiếc đồng hồ treo trên tường vẫn đều đặn phát ra những tiếng tích tắc. Khô khốc, như thể nó là âm thanh duy nhất còn tồn tại giữa bầu không khí nặng nề. Cậu bật cười gượng. Em tưởng bệnh viện lớn như thế này sẽ có mấy câu chuyện kiểu phòng mổ có ma, hành lang có bóng trắng. Không ngờ lại là điện thoại. Lan khẽ liếc bác sĩ Hải rồi nói nhỏ. Ước gì chỉ là chuyện để hù người mới. Minh nhíu mày. Ý chị là sao? Lan định mở miệng thì bác sĩ Hải cắt ngang. Được rồi. Đừng kể linh tinh. Ông đứng dậy, bước đến bình nước, rót một ly trà nóng. Động tác rất chậm, giống như đang cân nhắc có nên nói tiếp hay không. Một lúc sau, ông mới cất giọng. Minh, cậu làm nghề này chắc cũng biết một điều. Càng ở bệnh viện lâu, càng có nhiều chuyện không giải thích được. Minh mỉm cười. Em tin vào khoa học. Ngày xưa tôi cũng vậy. Hải đáp ngay, giọng bình thản đến lạ. Còn bây giờ? Hải nhìn ra cửa kính, nơi sân bệnh viện chỉ còn vài ánh đèn vàng hắt xuống mặt đường ướt nước mưa. Bây giờ tôi chỉ tin vào những gì chính mắt mình đã nhìn thấy. Gần 1 giờ sáng, khoa cấp cứu lại tiếp nhận thêm 2 bệnh nhân. Một người đàn ông trung niên bị tai nạn lao động. Một cô gái ngất xỉu vì hạ đường huyết. Minh cùng mọi người nhanh chóng xử lý. Đến khoảng 1 giờ 30, mọi việc mới tạm ổn. Lan tranh thủ kiểm tra thuốc cấp cứu. Điều dưỡng Phúc thay bình oxy. Điều dưỡng Mai cập nhật hồ sơ bệnh án. Riêng bác sĩ Hải đứng trước bảng phân công ca trực, chăm chú nhìn đồng hồ. Minh nhận ra một chi tiết rất kỳ lạ. Cứ vài phút, ông lại liếc về chiếc điện thoại bàn. Không phải vô tình, mà giống như đang chờ điều gì đó. Anh Hải. Minh bước lại gần. Thật ra điện thoại đó có chuyện gì? Hải không trả lời ngay. Ông kéo chiếc ghế nhựa ra hành lang, ra hiệu cho Minh ngồi xuống. Ngoài trời bắt đầu nổi gió. Tiếng lá cây va vào nhau xào xạc. Xa xa là tiếng còi xe cứu thương vọng lại từ quốc lộ. Hải châm một điếu thuốc nhưng chỉ cầm trên tay, không châm lửa. Bệnh viện này xây hơn 30 năm. Cậu biết khoa cấp cứu đã chuyển vị trí 3 lần chưa? Em không biết. Lần đầu nằm ở khu A.
lần 2 chuyển sang khu B. Còn hiện nay là khu C. Minh gật đầu. Thì sao? Có một phòng cấp cứu cũ đã bị niêm phong. Minh nhớ ngay đến cánh cửa thép ở cuối hành lang. Có phải khu em thấy lúc nãy không? Hải không trả lời. Đó chính là câu trả lời. Có tai nạn gì xảy ra? Lâu rồi. Bao lâu? 12 năm. Cháy? Không. Sập? Không. Dịch bệnh? Hải lắc đầu. Vậy vì sao đóng cửa? Ông nhìn Minh rất lâu. Bởi vì từ sau đêm đó, điện thoại trong phòng cấp cứu bắt đầu tự đổ chuông. Minh bật cười. Đường dây chập. Chúng tôi từng tháo dây. Vẫn reo. Đổi điện thoại. Vẫn reo. Cắt tổng đài. Vẫn reo. Minh hơi khựng lại. Anh nói thật. Tôi không có lý do để bịa. Một cơn gió lạnh bất ngờ lùa qua hành lang. Chiếc đèn huỳnh quang phía trên đầu chớp tắt 2 lần. Minh ngẩng lên nhìn. Bóng đèn của Thôi. Hải cũng nhìn theo. Nhưng ông không hề cười. Đúng lúc ấy, một bác bảo vệ lớn tuổi bước ngang. Ông khoảng ngoài 60, lưng hơi còng. Trên ngực áo đeo tấm bảng tên. Lê Văn Sáu. Thấy Hải ngồi ngoài hành lang, bác gật đầu. Lại đến giờ rồi hả? Hải khẽ đáp. Vâng. Bác Sáu nhìn sang Minh. Người mới? Vâng. Bác bảo vệ cười hiền. Đừng thức một mình sau 2 giờ. Minh hỏi vui. Sợ ma hả bác? Nụ cười trên gương mặt bác Sáu chợt biến mất. Ông nhìn thẳng vào Minh. Ở đây, điều đáng sợ nhất không phải ma. Là gì? Là tiếng chuông. Nói xong, bác lặng lẽ bỏ đi. Tiếng dép của ông vang đều trên nền gạch rồi mất hút ở cuối hành lang. 1 giờ 50 phút. Không khí trong khoa cấp cứu yên tĩnh lạ thường. Không còn bệnh nhân mới. Không còn tiếng còi xe. Không còn tiếng gọi bác sĩ. Chỉ còn âm thanh của máy monitor phát ra nhịp bíp bíp. Từ phòng hồi sức, Lan mang thêm một bình cà phê mới. Nhưng chẳng ai động vào. Điều dưỡng Mai lẩm bẩm. Hy vọng hôm nay không có. Minh nghe thấy. Không có gì. Mai giật mình. À không có ca nặng. Nhưng ánh mắt cô lại vô thức nhìn về phía điện thoại. 1 giờ 55. Bầu trời bên ngoài tối đen như mực. Mưa bắt đầu rơi lất phất. Những giọt nước gõ nhẹ nhẹ lên mái tôn ngoài hành lang. Minh cảm thấy hơi lạnh. Không phải vì điều hòa, mà là cảm giác khó hiểu đang len lỏi trong lòng. Cậu tự nhủ mình đang bị ảnh hưởng bởi câu chuyện vừa nghe. Đúng lúc ấy, toàn bộ hệ thống điện trong khoa cấp cứu bỗng nhấp nháy. Tạch. Đèn tắt. Chỉ khoảng 1 giây sau, máy phát điện dự phòng hoạt động. Ánh sáng trở lại. Lan khẽ thở phào. May quá. Hải nhìn đồng hồ. 1 giờ 59 phút. Ông đứng dậy. Không ai bảo ai. Mọi người đều dừng việc mình đang làm. Cả khoa cấp cứu chìm vào một sự im lặng kỳ lạ. Minh nhìn từng gương mặt. Lan siết chặt cây bút trong tay. Phúc nuốt khan. Mai khẽ cắn môi. Bác sĩ Hải đứng ngay cạnh chiếc điện thoại bàn. Ánh mắt ông không rời khỏi màn hình hiển thị số. Kim dây. Chậm rãi nhích từng bước. 2 giờ 0 phút. Không có gì xảy ra. Minh khẽ cười. Em nói rồi mà. Có lẽ chỉ là... Chưa kịp nói hết câu. Ở rất xa, từ phía cuối dãy hành lang dẫn đến khu nhà cũ, vọng lại một âm thanh rất nhỏ. Ren. Minh ngừng nói. Âm thanh ấy không phát ra từ chiếc điện thoại trước mặt, mà như vọng đến từ một nơi rất xa, rất cũ. Giống hệt tiếng chuông điện thoại bàn đời cũ vang lên giữa đêm khuya. Ren. Lan tái mặt. Bác sĩ Hải siết chặt bàn tay. Bác bảo vệ 6 ở đầu hành lang bỗng đứng khựng lại, từ từ quay đầu nhìn về phía khu nhà cũ.
Còn Minh, lần đầu tiên kể từ khi bước chân vào bệnh viện Thành Đông, cậu không còn chắc rằng những gì mình vừa nghe có thể được giải thích bằng khoa học. Tiếng chuông chỉ vang lên 2 lần, rồi im bặt. Cả khoa cấp cứu chìm vào sự tĩnh lặng đến đáng sợ. Minh đưa mắt nhìn mọi người. Chắc là điện thoại ở khoa nào đó thôi. Không ai trả lời. Bác sĩ Hải bước đến cửa hành lang, nhìn về phía khu nhà cũ. Ông đứng lặng gần nửa phút rồi mới quay vào. Có lẽ hôm nay sẽ yên. Lan khẽ thở ra, nhưng vẻ mặt vẫn chưa giãn. Minh cảm thấy mọi chuyện càng lúc càng khó hiểu. Là bác sĩ, cậu không tin những câu chuyện huyền bí. Nhưng phản ứng của những người đã làm việc ở đây nhiều năm lại không giống đang diễn kịch. Họ thật sự sợ hãi. 2 giờ 5 phút. Một chiếc xe cứu thương chở bệnh nhân tai biến chạy vào. Tiếng còi xé tan màn đêm. Cả ekip lập tức lao ra. Nam, 67 tuổi, nghi xuất huyết não. Bệnh nhân hôn mê. Huyết áp tụt. Minh cùng bác sĩ Hải nhanh chóng tiếp nhận. Mọi thao tác diễn ra theo đúng quy trình. Đặt nội khí quản, truyền dịch, theo dõi nhịp tim. Chỉ 15 phút sau, bệnh nhân được chuyển lên khoa hồi sức tích cực. Không khí căng thẳng khiến Minh gần như quên mất câu chuyện về cuộc gọi bí ẩn. Cậu nhìn đồng hồ. 2 giờ 11 phút. Lan đưa cho cậu một chai nước. Uống chút đi. Cảm ơn. Minh vừa mở nắp chai thì chợt nhận ra. Toàn bộ khoa cấp cứu yên lặng một cách bất thường. Không có thêm bệnh nhân. Không có tiếng nói chuyện. Ngay cả chiếc máy in hồ sơ vẫn hoạt động liên tục từ đầu ca trực cũng đã dừng. Tiếng điều hòa cũng dường như nhỏ hơn. Một cảm giác lạnh chạy dọc sống lưng. Đúng lúc ấy. Tắt. Đèn trên trần chớp một lần. Rồi sáng trở lại. Lan ngẩng đầu. Điện lại chập. Phúc bước đến kiểm tra tủ điện. Không có gì bất thường. Minh vừa định cúi xuống viết hồ sơ. Thì. Ren. Tiếng chuông điện thoại vang lên. Lần này. Là ngay trong phòng cấp cứu. Âm thanh chói tai, sắc lạnh, phá tan sự im lặng. Mọi người đồng loạt quay đầu. Chiếc điện thoại bàn màu trắng trên quầy lễ tân đang sáng màn hình. Không ai nhúc nhích. Tiếng chuông tiếp tục. Ren. Ren. Minh nhìn bác sĩ Hải. Ông vẫn đứng yên. Ánh mắt nhìn chằm chằm vào chiếc điện thoại. Anh Hải. Không có câu trả lời. Lan khẽ lắc đầu với Minh. Đừng. Đó là điều ánh mắt cô muốn nói. Nhưng Minh lại nghĩ khác. Nếu là người nhà bệnh nhân thì sao? Nhỡ có chuyện gấp. Không ai lên tiếng. Chiếc điện thoại vẫn reo. Mỗi tiếng chuông vang lên đều khiến không khí như nặng thêm. Minh bước một bước. Lan vội nắm lấy tay áo cậu. Đừng. Giọng cô rất nhỏ. Gần như cầu xin. Để em nghe. Không. Đây là lần đầu tiên Lan gần như quát lên. Cả căn phòng giật mình. Nhưng rồi. Cô buông tay. Ánh mắt đầy bất lực. Minh mỉm cười trấn an. Chỉ là một cuộc gọi thôi. Cậu bước tới quầy. Chiếc màn hình điện thoại không hề hiển thị số gọi đến. Chỉ có một hàng ký tự lạ. UNKNOVN. Minh nhấc ống nghe. Alo. Khoa cấp cứu bệnh viện Thành Đông xin nghe. Không có ai trả lời. Chỉ có tiếng nhiễu rè rè. Giống như tín hiệu từ một chiếc radio cũ. Minh lặp lại. Alo. 3 giây. 5 giây. Rồi. Một tiếng thở. Rất khẽ. Khò khè. Đứt quãng. Giống như người đang cố hít từng ngụm không khí cuối cùng. Minh cau mày. Alo. Anh chị nghe rõ không? Đầu dây bên kia vẫn im lặng. Chỉ còn tiếng thở. Đột nhiên. Một giọng đàn ông khàn đặc vang lên. Rất yếu. Rất đau đớn. Bác sĩ. Minh lập tức cầm chắc ống nghe. Tôi đây. Anh ở đâu? Một khoảng lặng. Người đàn ông cố nói từng chữ. Tôi.
Giọng nói nghẹn lại như cổ họng đang đầy máu. Minh đứng bật dậy. Anh bình tĩnh. Anh đang ở đâu? Cho tôi địa chỉ. Đầu dây bên kia vang lên tiếng kim loại va chạm. Tiếng bánh xe. Tiếng người chạy. Rồi rất nhiều tiếng la hét hỗn loạn. Xa xa còn có tiếng máy monitor báo động. Âm thanh ấy không giống ở hiện trường tai nạn, mà giống hệt một phòng cấp cứu. Người đàn ông lại nói, lần này rõ hơn một chút. Họ đừng để. Âm thanh bỗng méo đi, rồi biến thành tiếng rè kéo dài. Minh liên tục gọi. Alo, alo, anh nghe tôi nói không? Đột nhiên, người đàn ông hét lên. Một tiếng hét ngắn, đầy tuyệt vọng. Bác sĩ, cứu tôi. Ngay sau đó, tút, cuộc gọi bị ngắt. Minh vẫn cầm ống nghe. Tim đập mạnh. Không hiểu vì sao. Giọng nói ấy khiến cậu cảm thấy vô cùng chân thật. Đó không phải trò đùa, không phải ghi âm, mà là tiếng kêu cứu của một người đang đứng giữa ranh giới sống và chết. Minh quay lại. Tại sao không ai nghe máy? Không ai trả lời. Lan tái mét, hai mắt đỏ hoe. Bác sĩ Hải siết chặt nắm tay đến trắng bệch. Ông chỉ hỏi đúng một câu. Cậu nghe thấy gì? Minh kể lại toàn bộ, từng câu, không sót một chữ. Nghe xong, gương mặt Hải mất hết sắc máu. Ông nhìn đồng hồ treo tường. Kim phút vừa nhích sang con số 13. 2 giờ 13 phút. Đúng lúc đó, từ bên ngoài sân bệnh viện vang lên tiếng còi xe cứu thương dồn dập. Quy quy quy. Một chiếc xe lao thẳng vào cổng khoa cấp cứu. Nhân viên y tế chạy vội ra đón. Cửa sau xe bật mở. Trên băng ca là một người đàn ông khoảng 40 tuổi. Quần áo bê bết máu. Khuôn mặt tái nhợt. Môi tím tái. Minh cùng mọi người lập tức đẩy băng ca vào phòng cấp cứu. Khi cúi xuống kiểm tra đường thở, cậu bỗng chết lặng. Đôi môi người đàn ông khẽ mấp máy. Bằng giọng nói khàn đặc, y hệt giọng nói vừa vang lên trong điện thoại. Bác sĩ, cứu tôi. Minh sững người. Cả cơ thể cứng đờ. Không thể nào. Cậu vừa nghe chính giọng nói này cách đây chưa đầy 1 phút. Nhưng điều khiến Minh lạnh sống lưng hơn cả là lời của nhân viên cấp cứu đi cùng chiếc xe. Bệnh nhân ngừng tim trên đường đến đây. Thời gian tử vong ước tính 2 giờ 12 phút. Minh từ từ quay đầu nhìn lên chiếc đồng hồ trên tường. Kim dây vẫn lặng lẽ chuyển động. 2 giờ 13 phút. Ở góc phòng, chiếc điện thoại bàn màu trắng lại bắt đầu đổ chuông. Reng, reng. Phần 2, hồ sơ người không tồn tại. Tiếng chuông điện thoại vẫn vang lên. Reng, reng. Không một ai trong phòng cấp cứu dám tiến lại gần. Riêng Minh vẫn đứng chết lặng bên cạnh chiếc băng ca. Người đàn ông vừa được đưa vào vẫn còn hé môi, đôi mắt nhắm nghiền, gương mặt tái nhợt như không còn chút máu. Trên ngực ông là những vết thương do mảnh kính cứa sâu, áo sơ mi gần như nhuộm đỏ. Minh cúi xuống kiểm tra đồng tử. Không còn phản xạ. Mạch cảnh không bắt được. Điện tâm đồ chỉ còn một đường thẳng kéo dài. Điều dưỡng Phúc khẽ nói. Bệnh nhân không còn. Bác sĩ Hải vẫn giữ đúng quy trình. Ép tim. Không ai phản đối. Dù tất cả đều biết cơ hội gần như bằng không. Tiếng đếm nhịp CPR vang lên đều đặn. 1, 2, 3, 4. Lan bóp bóng thở. Phúc thay phiên ép tim. Minh tiêm adrenaline theo chỉ định. 10 phút. 15 phút. 20 phút. Không có phép màu nào xảy ra. Máy monitor vẫn phát ra âm thanh lạnh lùng. Bíp. Cuối cùng, bác sĩ Hải chậm rãi tháo găng tay. Ngừng hồi sức. Ông nhìn đồng hồ. Thời gian xác nhận tử vong 2 giờ 36 phút. Không khí trong phòng trở nên nặng nề. Đối với bác sĩ cấp cứu, cái chết không phải điều xa lạ. Nhưng hôm nay,
Không ai cảm thấy đây chỉ là một ca tử vong bình thường. Bởi tất cả đều biết, chưa đầy 1 phút trước khi chiếc xe cứu thương tới nơi, Minh đã nghe chính giọng nói của người đàn ông này qua điện thoại. Sau khi thi thể được chuyển xuống nhà đại thể, Minh vẫn chưa thể bình tĩnh. Cậu ngồi một mình trước bàn làm việc. Trong đầu liên tục vang lên 3 chữ: cứu tôi. Giọng nói ấy quá rõ, quá thật, không thể là ảo giác. Lan mang tới một ly nước. Anh ổn không? Minh ngẩng lên. Chị từng nghe cuộc gọi đó chưa? Lan im lặng, rồi khẽ gật đầu. Cách đây 3 năm. Minh nhìn cô chăm chú. Chuyện gì đã xảy ra? Lan hít sâu. Hồi đó em mới vào làm. Đêm đầu tiên trực giống hệt anh. Khoảng 2 giờ 13. Điện thoại reo. Em cũng là người đầu tiên nhấc máy. Minh cảm thấy sống lưng lạnh đi. Rồi sao? Đầu dây bên kia là một người phụ nữ. Cô ấy chỉ khóc. Khóc rất lâu. Sau đó nói đúng một câu. Lan cúi đầu. Đừng để họ bỏ mặc tôi. Ít phút sau, một chiếc xe cứu thương chở nạn nhân nữ tai nạn giao thông tới. Cô ấy đã tử vong. Minh hỏi ngay. Có phải đúng giọng nói không? Lan gật đầu. Giống hệt. Em đã mất ngủ gần nửa năm. Đúng lúc ấy, bác sĩ Hải bước vào. Ông đặt trước mặt Minh một tập hồ sơ. Hồ sơ của bệnh nhân. Minh mở ra. Tên bệnh nhân: Trần Quốc Hưng, 42 tuổi. Nghề nghiệp: tài xế. Địa chỉ: một huyện cách bệnh viện gần 40 cây số. Theo biên bản cấp cứu, chiếc xe tải của ông Hưng va chạm với xe container trên quốc lộ. Người dân gọi cấp cứu lúc 1 giờ 37. Xe cứu thương tiếp cận hiện trường lúc 1 giờ 52. Khởi hành về bệnh viện lúc 2 giờ. Ngừng tim trên đường. Thời gian dự kiến tử vong: 2 giờ 12 phút. Minh nhìn chằm chằm dòng chữ ấy. 2 giờ 12. Trong khi cuộc gọi đến lúc 2 giờ 13. Lý trí của một bác sĩ khiến cậu cố tìm lời giải thích. Có thể đồng hồ trên xe cứu thương lệch. Có thể tổng đài ghi sai thời gian. Có thể cuộc gọi đến từ người nhà. Nhưng người trong điện thoại lại chính là nạn nhân. Điều đó hoàn toàn vô lý. Em muốn xem điện thoại. Minh đứng dậy. Lan nhìn sang Hải. Ông khẽ gật đầu. Chiếc điện thoại bàn được tháo dây nguồn. Minh kiểm tra từng cổng kết nối. Không có dấu hiệu bất thường. Cậu nhấc máy. Âm báo vẫn bình thường. Thử gọi sang phòng xét nghiệm. Có tín hiệu. Gọi lên khoa nội. Cũng bình thường. Mọi thứ đều hoạt động như một chiếc điện thoại bàn thông thường. Minh hỏi. Có lưu lịch sử cuộc gọi không? Lan đáp. Có. Minh mở hệ thống tổng đài nội bộ. Danh sách hiện lên. 1 giờ 17 phút, khoa nội. 1 giờ 42 phút, xe cấp cứu. 2 giờ 5 phút, phòng hồi sức. Sau đó, không còn gì nữa. Hoàn toàn không có cuộc gọi lúc 2 giờ 13 phút. Minh nhíu mày. Không thể nào. Cả phòng đều nghe chuông. Lan đáp nhỏ. Lần nào cũng vậy. Điện thoại reo. Có người bắt máy. Nhưng hệ thống chưa bao giờ ghi nhận. Minh bắt đầu cảm thấy mọi chuyện vượt khỏi khả năng giải thích thông thường. Là lỗi phần mềm. Hay ai đó can thiệp vào tổng đài. Cậu quyết định kiểm tra thêm một thứ. Camera an ninh. Nếu điện thoại thực sự reo lúc 2 giờ 13 phút, camera chắc chắn phải ghi lại toàn bộ. Minh quay sang bác sĩ Hải. Em muốn xem camera. Hải nhìn cậu vài giây rồi chậm rãi gật đầu. Được. Nhưng sau khi xem xong, có thể cậu sẽ ước mình chưa từng xem. Ở ngoài hành lang, một cơn gió lạnh bất chợt thổi qua. Chiếc đèn huỳnh quang trên trần lại nhấp nháy liên tục. Xa xa, từ cuối dãy hành lang dẫn đến khu cấp cứu cũ, một tiếng chuông điện thoại rất khẽ.
Lại một lần nữa vang lên. Reng. Tiếng chuông chỉ kéo dài vài giây rồi lại chìm vào im lặng. Minh quay phắt về phía cuối hành lang. Dãy hành lang dài hun hút chỉ còn ánh đèn vàng nhạt hắt xuống nền gạch. Không một bóng người. Em nghe thấy chứ? Lan hỏi rất khẽ. Minh gật đầu. Lần này không phải em tưởng tượng. Bác sĩ Hải nhìn đồng hồ rồi cất giọng trầm thấp. Đi thôi. Phòng giám sát camera nằm ở cuối tầng 1, sát phòng bảo vệ. Đó là một căn phòng nhỏ chỉ khoảng 10 mét vuông. 4 bức tường phủ kín những màn hình giám sát. Hình ảnh từ khắp các khoa trong bệnh viện liên tục hiện lên. Hành lang, khu tiếp nhận, bãi xe, nhà thuốc, khoa hồi sức. Tất cả đều bình thường. Chỉ có một màn hình ở góc trên bên trái hiện dòng chữ. Mất tín hiệu. Minh chỉ tay. Màn hình đó là khu nào? Bác bảo vệ 6 đang trực ca đêm ngẩng đầu nhìn. Khu cấp cứu cũ. Tại sao mất tín hiệu? Cắt điện từ 12 năm trước. Minh hơi ngạc nhiên. Camera hỏng thì thay chứ. Bác 6 lắc đầu. Không ai thay. Vì sao? Bởi chẳng ai muốn đi vào đó. Người trực camera hôm ấy là Tuấn, nhân viên kỹ thuật khoảng 30 tuổi. Nghe Minh trình bày muốn xem lại dữ liệu lúc 2 giờ 13 phút, anh lập tức mở hệ thống. Đây. Thanh thời gian hiện lên. 2 giờ 10 phút. 2 giờ 11 phút. 2 giờ 12 phút. Mọi thứ diễn ra đúng như Minh nhớ. Chiếc xe cứu thương trước đó đã rời đi. Lan đang kiểm tra thuốc. Phúc ghi hồ sơ. Bác sĩ Hải đứng trước quầy. Minh cũng xuất hiện trong khung hình. Tuấn tua tiếp. 2 giờ 13 phút. Đột nhiên, toàn bộ màn hình chuyển sang màu đen. Không phải mất điện, không phải nhiễu sóng, mà là một khoảng tối hoàn toàn. Đúng 13 giây. Sau đó hình ảnh xuất hiện trở lại. Chiếc điện thoại đang nằm trên quầy. Minh đứng cạnh nó. Trên tay cầm ống nghe. Giống như cậu vừa mới bắt máy. Tuấn cau mày. Kỳ lạ thật. Có lỗi ghi hình nha. Minh hỏi. Không. Tuấn lắc đầu. Hệ thống này có nguồn điện dự phòng riêng. Kể cả mất điện cũng không đen như vậy. Có ai chỉnh sửa video không? Không thể. Dữ liệu ghi trực tiếp lên máy chủ. Tuấn tua lại lần nữa. Vẫn vậy. 13 giây biến mất. Không nhiều. Nhưng đủ để xóa sạch khoảnh khắc chiếc điện thoại đổ chuông. Đủ để không ai biết đầu dây bên kia đã nói gì. Minh im lặng rất lâu. Trong đầu cậu hiện lên một suy nghĩ. Camera khác. Có camera ngoài hành lang không? Có. Tuấn mở tiếp. Hành lang khoa cấp cứu. 2 giờ 13 phút. Màn hình cũng đen đúng 13 giây. Camera trước cửa phòng trực. Đen. Camera bãi xe. Đen. Camera cổng chính. Đen. Thậm chí camera ở nhà xe cách đó hơn 100 mét. Cũng tối đen đúng 13 giây. Cả căn phòng giám sát bỗng trở nên yên tĩnh. Tuấn nuốt nước bọt. Em làm ở đây 6 năm. Chưa từng thấy lỗi kiểu này. Minh chợt nhớ đến chiếc xe cứu thương vừa chở bệnh nhân. Có camera ngoài cổng không? Có. Hình ảnh được mở lên. Đúng 2 giờ 13 phút. Chiếc xe cứu thương lao vào cổng. Đèn ưu tiên nhấp nháy. Cửa mở. Nhân viên y tế đưa bệnh nhân xuống. Mọi thứ hoàn toàn bình thường. Nhưng Minh nhanh chóng nhận ra một điều. Khoan. Phóng to lên. Tuấn làm theo. Khung hình được phóng lớn. Biển số xe hiện rõ. Minh lấy hồ sơ cấp cứu đối chiếu. Sắc mặt cậu lập tức thay đổi. Không đúng. Biển số khác. Lan bước tới. Khác thật. Chiếc xe trong camera mang biển số 51B23784. Trong biên bản cấp cứu lại ghi 51B23748. Chỉ đảo vị trí 2 chữ số cuối. Một sai sót nhỏ. Nhưng trong ngành y,
Một con số sai cũng có thể dẫn đến nhầm lẫn nghiêm trọng. Bác sĩ Hải lập tức gọi cho đội cấp cứu. Đầu dây bên kia xác nhận. Xe tối nay là 51B23748. Minh quay lại nhìn màn hình. Trong camera, biển số vẫn là 237.84. Không thay đổi. Tuấn khẽ nói. Hay camera bị lỗi hiển thị? Minh lắc đầu. Nếu lỗi thì không thể chỉ sai đúng 2 số. Đúng lúc ấy, máy tính phát ra âm báo. Tiên. Một cửa sổ thông báo tự động hiện lên. Không thể truy cập dữ liệu bệnh nhân. Minh ngạc nhiên. Em có làm gì đâu. Tuấn cũng nhíu mày. Tự hiện. Anh mở lại phần mềm quản lý bệnh án. Gõ tên. Trần Quốc Hưng. Hệ thống tìm kiếm vài giây. Rồi hiện dòng chữ. Không tìm thấy dữ liệu. Cái gì? Lan giật mình. Không thể. Vừa rồi hồ sơ vẫn còn. Minh lập tức chạy trở lại quầy tiếp nhận. Tập hồ sơ giấy vẫn nằm nguyên trên bàn. Nhưng khi mở ra, bên trong hoàn toàn trống rỗng. Những tờ giấy in thông tin bệnh nhân vài phút trước đã biến thành giấy trắng. Không một dòng chữ, không một dấu mực. Chỉ còn những tờ giấy trắng tinh được kẹp ngay ngắn trong bìa hồ sơ. Lan lùi lại một bước. Không. Em vừa nhìn thấy tên bệnh nhân mà. Phúc cũng sững người. Em còn ký vào biên bản. Minh lật từng trang. Trang nào cũng trắng. Như thể chưa từng được sử dụng. Bác sĩ Hải đứng bất động. Ông khẽ nhắm mắt. Giọng nói khàn đi. Nó bắt đầu rồi. Minh nhìn ông. Ý anh là gì? Hải không trả lời. Ông chỉ nhìn về phía cuối hành lang. Nơi có cánh cửa thép đã bị niêm phong suốt 12 năm. Đúng lúc ấy, từ chiếc loa nội bộ trong bệnh viện, một giọng nói rè rè bất ngờ vang lên. Không phải giọng nữ thông báo quen thuộc, mà là giọng một người đàn ông rất yếu. Đức Quảng. Bác sĩ. Cứ. Tôi. Toàn bộ hệ thống loa trong bệnh viện đồng loạt phát ra câu nói ấy. Rồi tắt phục. Cả bệnh viện chìm trong sự im lặng đến rợn người. Giọng nói trên hệ thống loa vừa dứt, toàn bộ tầng 1 của khoa cấp cứu rơi vào trạng thái tĩnh lặng tuyệt đối. Không còn tiếng bánh xe đẩy, không còn tiếng gọi y tá. Ngay cả những bệnh nhân đang ngồi chờ ngoài hành lang cũng đồng loạt nhìn lên trần nhà với vẻ khó hiểu. Một cụ ông đang truyền dịch khẽ hỏi người nhà. Ủa, bệnh viện phát thông báo gì vậy? Người con gái lắc đầu. Con cũng không nghe rõ. Chỉ có những người trong phòng trực hiểu rằng câu nói vừa phát ra chính là câu mà Minh đã nghe trong cuộc điện thoại lúc 2 giờ 13 phút. Một sự trùng hợp hay một lời cảnh báo? 5 phút sau, Tuấn, nhân viên kỹ thuật, hớt hải chạy tới. Mọi người có ai vừa phát thông báo không? Bác sĩ Hải đáp ngay. Không. Không thể nào. Tuấn mở chiếc laptop mang theo. Em vừa kiểm tra hệ thống phát thanh. Không có lịch phát. Không có người đăng nhập. Không có file âm thanh nào được mở. Toàn bộ nhật ký hệ thống trống. Minh nhíu mày. Vậy giọng nói vừa rồi từ đâu ra? Tuấn nuốt khan. Em không biết. Đó là lần đầu tiên Minh nhìn thấy một kỹ thuật viên vốn luôn tin vào máy móc lại có ánh mắt hoang mang đến vậy. Hồ sơ biến mất. Minh quay trở lại quầy tiếp nhận. Tập hồ sơ giấy của người đàn ông vẫn còn nằm đó. Bìa hồ sơ ghi rõ bệnh nhân cấp cứu. Nhưng khi mở từng trang, vẫn chỉ là giấy trắng. Minh lập tức gọi Phúc. Lúc nãy ai là người in hồ sơ? Em. Chắc chắn là em. Dạ. Có nhầm bệnh nhân không? Không thể. Phúc bước tới máy in. Anh mở lịch sử in. Danh sách các hồ sơ từ đầu ca trực hiện lên. Ca tai nạn giao thông. Ca đột quỵ. Ca sốt co giật. Riêng hồ sơ của Trần Quốc Hưng không hề tồn tại. Phúc sững người. Em nhớ rõ mình đã in. Lan cũng khẳng định.
Chị còn nhìn thấy ảnh chân dung trên hồ sơ. Đúng rồi. Phúc nói ngay. Ông ấy mặc áo sơ mi xanh. Minh nhìn xuống thi thể vừa được phủ khăn trắng trong phòng tạm. Người đàn ông. Đúng là đang mặc một chiếc áo sơ mi xanh. Vậy tại sao hồ sơ của ông lại như chưa từng được tạo? Nhà xác. Khoảng 3 giờ 15 phút. Minh quyết định xuống nhà đại thể. Bác sĩ Hải không phản đối. Chỉ nói một câu. Đừng xuống một mình. Cuối cùng, Lan đi cùng Minh. Nhà đại thể nằm ở tầng hầm. Cửa thang máy vừa mở, một luồng hơi lạnh lập tức phả ra. Khác với cái lạnh của điều hòa. Đó là thứ lạnh thấm vào da thịt. Hai người bước qua dãy hành lang dài. Ánh đèn trắng phản chiếu trên nền gạch xám. Ở cuối hành lang, bác quản lý nhà đại thể, ông Bảy, đang ghi chép sổ bàn giao. Thấy Minh, ông gật đầu. Lên nhận người hả bác sĩ? Dạ. Thi thể mới đưa xuống đâu rồi? Ông Bảy nhíu mày. Thi thể nào? Người đàn ông tai nạn giao thông. Ông Bảy lật sổ. Rồi lắc đầu. Tối nay chưa nhận ai. Lan giật mình. Không thể nào. Chính tay em cùng anh Phúc đưa xuống. Ông Bảy đẩy cuốn sổ về phía hai người. Từ đầu ca đến giờ. Chưa có bàn giao. Những dòng ghi chép ngay ngắn. Thời gian. Tên người mất. Người bàn giao. Trang cuối cùng dừng lại lúc 11 giờ đêm. Sau đó hoàn toàn trống. Không hề có tên Trần Quốc Hưng. Chiếc băng ca trống. Lan chạy nhanh vào phòng bảo quản. Chiếc băng ca vẫn còn. Nhưng tấm khăn trắng phủ lên trên đã xẹp xuống. Không có thi thể. Chỉ còn chiếc gối kê đầu. Lan tái mặt. Không. Em nhớ rõ. Minh kéo tấm khăn ra. Bên dưới hoàn toàn trống rỗng. Không có dấu vết ai từng nằm ở đó. Không có máu. Không có tóc. Không có bất cứ thứ gì. Giống như người đàn ông chưa từng tồn tại. Đúng lúc ấy, từ cuối hành lang tầng hầm vang lên tiếng bánh xe kim loại lăn trên nền gạch. Két két két. Hai người đồng thời quay lại. Một chiếc băng ca từ từ trôi qua ngã rẽ. Không có ai đẩy. Lan nắm chặt cánh tay Minh. Anh có thấy không? Minh chưa kịp trả lời. Chiếc băng ca đã khuất sau góc tường. Hai người chạy tới. Hành lang phía sau hoàn toàn trống. Chỉ có cánh cửa thoát hiểm đang khẽ đung đưa. Như thể vừa có ai đi qua. Một cái tên cũ. Trở lại phòng trực, Minh không còn nghĩ đây là sự cố kỹ thuật nữa. Cậu mở máy tính cá nhân. Không tra cứu trong hệ thống bệnh viện, mà tra cứu cơ sở dữ liệu lưu trữ của Sở Y tế. Lần này, tên Trần Quốc Hưng xuất hiện. Nhưng thông tin khiến Minh lạnh người. Trần Quốc Hưng, sinh năm 1984. Nghề nghiệp, tài xế. Đã tử vong trong một vụ tai nạn giao thông cách đây 12 năm. Minh đọc đi đọc lại. Không thể nhầm. Ảnh chân dung. Ngày tháng năm sinh. Địa chỉ. Đều trùng khớp. Điều đáng sợ hơn nữa là ngày ông Hưng tử vong chính là ngày xảy ra sự cố tại khoa cấp cứu cũ của bệnh viện Thành Đông. Đúng vụ việc mà không ai trong bệnh viện muốn nhắc đến. Lan nhìn màn hình, hai bàn tay run nhẹ. Vậy, người vừa được đưa vào cấp cứu là ai? Không ai trả lời được. Đúng lúc ấy, chiếc điện thoại bàn trên quầy lại sáng màn hình. Lần này, không còn hiện dòng chữ UNKNOVN nữa, mà hiện đúng một cái tên. Phòng cấp cứu cũ. Chuông bắt đầu reo. Ren. Ren. Minh và bác sĩ Hải nhìn nhau. Lần này, chính bác sĩ Hải là người bước tới chiếc điện thoại. Ông đưa tay về phía ống nghe. Nhưng ngay trước khi nhấc máy, một giọng nói khàn đặc từ đầu dây bên kia vang lên, dù điện thoại vẫn chưa được nhấc. Đừng để ông ấy nghe. Bàn tay của Hải khựng lại. Khuôn mặt ông tái đi. Đôi mắt mở lớn như vừa nhận ra một bí mật đã chôn vùi suốt 12 năm. Phần 3,
Căn phòng không có trên sơ đồ. Tiếng chuông điện thoại vẫn vang lên từng hồi. Reng, reng. Không ai trong phòng dám cử động. Bàn tay của bác sĩ Hải vẫn lơ lửng trước ống nghe. Ông không nhấc máy, nhưng cũng không rút tay lại. Minh nhìn chằm chằm vào chiếc điện thoại. Điều khiến cậu lạnh sống lưng không phải tiếng chuông, mà là câu nói vừa vang lên từ đầu dây bên kia. Dù chưa ai nhấc máy, đừng để ông ấy nghe. Câu nói ấy rõ ràng nhắm đến bác sĩ Hải. Chiếc điện thoại bất ngờ im bặt. Không gian lại trở về yên tĩnh. Minh quay sang. Anh Hải, anh biết chuyện gì đúng không? Bác sĩ Hải đứng bất động. Khuôn mặt vốn điềm tĩnh giờ trở nên mệt mỏi lạ thường. Ông kéo ghế ngồi xuống, lấy từ túi áo blue ra một bao thuốc đã nhàu. Nhưng cũng giống như lần trước, ông chỉ cầm trên tay, không châm lửa. Sau gần 1 phút im lặng, ông mới lên tiếng. Cậu có biết vì sao tôi luôn là người trực đêm thứ 6 không? Minh lắc đầu. Tôi tự xin. Từ 12 năm nay. Lan khẽ cúi đầu. Có vẻ cô cũng chưa từng nghe điều này. Hãy nhìn ra ô cửa kính, nơi những hạt mưa vẫn lặng lẽ rơi. 12 năm trước, tôi cũng trực ở đây. Minh giật mình. Anh có mặt trong đêm xảy ra sự cố. Hải gật đầu. Đêm đó, không chỉ có một người chết, cả căn phòng chìm vào im lặng. Ông tiếp tục. Cũng không phải tai nạn giao thông, là một vụ sập cầu. Một chiếc xe khách chở hơn 30 người rơi xuống mương sau khi cầu tạm bị gãy. Chỉ trong chưa đầy 30 phút, hơn 20 bệnh nhân được đưa đến cùng lúc. Minh tưởng tượng khung cảnh ấy. Một khoa cấp cứu vốn chỉ đủ sức tiếp nhận vài ca nặng, bỗng phải đối mặt với hàng chục người nguy kịch. Đó là cơn ác mộng của bất kỳ bệnh viện nào. Rồi sao nữa? Hải hít một hơi dài. Khi ấy, khoa cấp cứu vẫn còn ở khu nhà cũ. Đúng căn phòng đang bị niêm phong. Ông dừng lại. Và sau đêm đó, không ai còn muốn bước vào nơi ấy. Một bí mật bị khóa kín. 3 giờ 50 phút sáng. Bệnh viện đã yên tĩnh hơn. Ca trực gần kết thúc. Minh vẫn không thể ngừng nghĩ về những chuyện vừa xảy ra. Người đàn ông đã chết từ 12 năm trước. Cuộc gọi lúc 2 giờ 13. Hồ sơ biến mất. Chiếc điện thoại. Và căn phòng bị niêm phong. Cuối cùng, cậu đứng dậy. Em muốn xem căn phòng đó. Lan lập tức phản đối. Không được. Tại sao? Không ai vào đó nữa. Bao nhiêu năm rồi? 12 năm. Càng phải xem. Lan quay sang Hải. Anh. Bác sĩ Hải im lặng rất lâu. Cuối cùng, ông mở ngăn kéo bàn làm việc, lấy ra một chùm chìa khóa cũ. Chiếc chìa dài nhất đã gỉ sét gần hết. Ông đặt lên bàn. Chìa khóa cuối cùng. Minh ngạc nhiên. Anh vẫn giữ. Tôi chưa bao giờ nộp lại. Tại sao? Hải cười nhạt. Có lẽ vì tôi biết sẽ có ngày phải mở cánh cửa đó. Cuối hành lang, 4 người cùng đi. Minh, Lan, bác sĩ Hải và bác bảo vệ 6. Không ai nói chuyện. Tiếng bước chân vang vọng khắp hành lang. Càng đi sâu, không khí càng lạnh. Đèn huỳnh quang trên trần thưa dần. Nhiều bóng đã cháy từ lâu. Hai bên tường xuất hiện những vết ẩm loang lỗ. Có chỗ lớp sơn bong tróc, lộ cả lớp xi măng xám bên trong. Mùi thuốc sát trùng quen thuộc cũng biến mất. Thay vào đó là mùi bụi cũ, mùi gỗ mục và một thứ mùi tanh rất nhạt, không rõ từ đâu. Cuối hành lang, cánh cửa thép màu xám hiện ra, giống hệt lần đầu Minh nhìn thấy. Trên cánh cửa vẫn còn tấm biển bạc màu. Khu vực cấm, không phận sự miễn vào. Bên dưới, một lớp niêm phong màu đỏ đã ngả nâu theo thời gian. Minh đưa tay sờ thử. Lớp giấy giòn đến mức chỉ cần chạm nhẹ cũng bong ra.
Nhưng điều khiến mọi người sững lại là ổ khóa đang mở. Lan lập tức lùi lại. Không thể. Em nhớ hôm qua vẫn khóa. Bác Sáu bước tới kiểm tra. Đúng thật. Ổ khóa vẫn còn cắm. Nhưng chốt khóa đã bật ra. Giống như có người vừa mở cửa. Tối nay có ai xuống đây không? Hải hỏi. Bác Sáu lắc đầu ngay. Tôi trực cả đêm. Không ai đi qua. Minh cúi xuống. Trên lớp bụi dày trước cửa có một hàng dấu chân. Chỉ một hàng duy nhất. Đi từ trong căn phòng ra ngoài hành lang. Không phải đi vào, mà là đi ra. Điều kỳ lạ hơn nữa, dấu chân ấy hoàn toàn trần. Không mang giày, không mang dép. Mỗi bước đều in rõ hình 5 ngón chân. Lan ôm chặt cánh tay mình. Giọng run run. Ở đây làm gì có ai? Đi chân trần. Cánh cửa mở ra. Bác sĩ Hải cầm chìa khóa. Nhưng rồi khựng lại. Ông nhìn Minh. Vào trong rồi. Dù nhìn thấy gì, cũng đừng tách khỏi mọi người. Minh gật đầu. Còn một điều nữa. Hải nhìn thẳng vào cậu. Nếu nghe thấy điện thoại reo, đừng bắt máy. Ông từ từ đẩy cánh cửa. Két. Bản lề phát ra âm thanh khô khốc sau nhiều năm không được sử dụng. Một luồng không khí lạnh buốt lập tức tràn ra ngoài. Mang theo mùi thuốc sát trùng của hòa lẫn mùi ẩm mốc. Ánh đèn pin rọi vào bên trong. Bụi bay lơ lửng trong không khí. Những chiếc băng ca phủ vải trắng vẫn nằm nguyên vị trí. Xe đẩy thuốc. Máy monitor. Tủ hồ sơ. Tất cả đều như vừa bị bỏ lại sau một ca trực vội vã. Chiếc lịch treo trên tường vẫn dừng ở đúng một ngày. Ngày 17 tháng 9. 12 năm trước. Minh vừa bước qua ngưỡng cửa, thì phía sau lưng rầm. Cánh cửa thép tự đóng sập lại. Lan giật mình hét lên. Bác Sáu lập tức quay người kéo cửa. Nhưng cánh cửa vừa rồi còn mở, giờ đã khóa cứng từ bên trong. Đúng lúc ấy, ở cuối căn phòng tối om, một chiếc điện thoại bàn màu đen cũ kỹ bất ngờ sáng đèn. Rồi vang lên tiếng chuông quen thuộc. Reng, reng, reng. Tiếng chuông điện thoại vang lên đều đặn trong căn phòng tối. Reng, reng. Âm thanh không lớn, nhưng giữa không gian tĩnh lặng tuyệt đối, nó lại khiến từng người có cảm giác như đang gõ thẳng vào lồng ngực. Lan vô thức lùi sát về phía Minh. Bác sĩ Hải. Điện thoại. Hải không đáp. Ông chỉ siết chặt chiếc đèn pin trong tay. Ánh sáng lia chậm khắp căn phòng. Bụi phủ kín mọi thứ. Những chiếc bàn inox xếp thành hai hàng. Xe đẩy cấp cứu nằm nghiêng ở góc phòng. Một bình oxy đã hoen gỉ. Chiếc monitor cũ phủ đầy mạng nhện. Mọi thứ đều mang dáng vẻ của một nơi đã bị bỏ hoang hơn 10 năm. Thế nhưng, chiếc điện thoại màu đen đặt trên quầy trực lại hoàn toàn khác. Nó sạch sẽ, không một hạt bụi. Dây xoắn vẫn còn căng. Đèn báo cuộc gọi nhấp nháy màu đỏ, như thể vừa mới được sử dụng cách đây vài phút. Minh khẽ nói. Không ai lau dọn nơi này suốt 12 năm. Vậy ai đã lau chiếc điện thoại? Không ai trả lời. Tiếng chuông bỗng dừng lại. Cả căn phòng lại chìm vào yên lặng. Bác Sáu thở phào. May quá. Nhưng câu nói chưa dứt. Chiếc monitor ở đầu phòng đột nhiên phát sáng. Tiếp. Một đường sóng xanh hiện lên. Máy bắt đầu chạy. Màn hình hiển thị nhịp tim đều đặn. 78 BPM. Lan trợn tròn mắt. Không thể. Cái máy này làm gì còn điện? Minh tiến lại gần. Dây nguồn vẫn cắm vào ổ điện trên tường. Nhưng ổ điện đã cháy đen từ lâu. Không hề có nguồn cấp. Thế mà màn hình vẫn sáng. Điều khiến Minh chú ý hơn cả là bên cạnh monitor còn có một bảng tên bệnh nhân. Trên đó viết bằng bút dạ đen. Giường số 6. Trần Quốc Hưng.
Minh đứng chết lặng. Đó chính là cái tên trên hồ sơ vừa biến mất. Lan run giọng. Anh thấy không? Em không nhìn nhầm chứ? Minh đưa tay cầm tấm bảng. Mặt sau phủ đầy bụi. Chỉ có mặt trước là sạch bóng. Như vừa mới được ai đó đặt xuống. Đúng lúc ấy, từ cuối phòng vang lên một tiếng động. Cạch. Giống như ngăn kéo kim loại bị kéo ra. Mọi người đồng loạt rọi đèn. Ở góc trong cùng của phòng là quầy y tá cũ. Một chiếc ngăn kéo đang mở hé. Hải cau mày. Lúc nãy nó đóng. 4 người chậm rãi tiến lại. Không ai dám đi trước quá xa. Mỗi bước chân đều làm bụi bay mù mịt. Khi đến nơi, Minh từ từ kéo ngăn kéo ra. Bên trong chỉ có một cuốn sổ trực đã ngã màu vàng. Bìa ngoài ghi: sổ giao công an khoa cấp cứu. Ngày bắt đầu sử dụng: tháng 1 năm. Dòng năm đã mờ vì thời gian. Minh mở những trang đầu. Các ca trực đều được ghi rất cẩn thận. Tên bác sĩ, điều dưỡng, số bệnh nhân, ghi chú. Mọi thứ hoàn toàn bình thường. Cho đến những trang cuối. Trang đề ngày. Ngày 17 tháng 9. Đó là ngày cuối cùng có ghi chép. Dòng chữ đầu tiên viết rất ngay ngắn. 19 giờ 00, nhận ca trực bình thường. Dòng thứ hai. 20 giờ 45, tiếp nhận nhiều bệnh nhân do tai nạn sập cầu. Dòng thứ ba. Nét chữ bắt đầu rung. 21 giờ 30, khoa quá tải. Thiếu máu truyền. Thiếu bác sĩ. Dòng tiếp theo. Mực bị nhòe. Giống như người viết vừa rung tay. 22 giờ 10, có người yêu cầu ưu tiên cứu bệnh nhân VIP. Minh nhìn sang Hải. Ông cúi mặt. Không nói gì. Minh tiếp tục đọc. Những dòng sau gần như viết nguệch ngoạc. 22 giờ 35, có người bị bỏ lại trong phòng cấp cứu số 3. 22 giờ 48, điện bị cắt. 22 giờ 51, họ khóa cửa. Không khí trong phòng như đông cứng. Lan khẽ hỏi. Họ là ai? Không ai biết. Minh lật sang trang cuối. Trang giấy dính chặt vì một vệt màu nâu sẫm. Giống máu đã khô. Cậu nhẹ nhàng tách ra. Chỉ có đúng một câu. Viết bằng nét chữ siêu vẹo. Nếu ai đọc được xin hãy mở cửa. Ngay phía dưới có một dấu tay in bằng máu. 5 ngón tay hiện rõ. Đúng kích thước của một người đàn ông trưởng thành. Đột nhiên, chiếc điện thoại lại reo. Reng. Lần này, không chỉ một chiếc. Ở khắp căn phòng. Trong các buồng cấp cứu. Trên quầy trực. Trong phòng thuốc. Những chiếc điện thoại của đồng loạt đổ chuông. Âm thanh chồng lên nhau. Dồn dập. Liên hồi. Như cả một bệnh viện đang cùng lúc nhận hàng chục cuộc gọi. Lan bịt chặt hai tai. Em chịu không nổi. Bác Sáu quát lớn. Mau ra ngoài. Mọi người lập tức quay về phía cửa. Nhưng khi đến nơi, ai cũng chết lặng. Cánh cửa thép đã biến mất. Thay vào đó chỉ còn một bức tường xi măng cũ kỹ. Như thể căn phòng này chưa từng có lối thoát. Đúng lúc ấy, từ chiếc loa nội bộ treo trên trần, một giọng nam khàn đặc vang lên. Lần này rõ ràng hơn bao giờ hết. Có ai còn ở ngoài không? Xin đừng khóa cửa. Tôi vẫn còn sống. Minh cảm thấy cổ họng nghẹn lại. Đó không phải tiếng của một hồn ma đáng sợ. Đó là tiếng cầu cứu tuyệt vọng của một con người. Một người đã bị bỏ lại phía sau. Kết thúc phần 3 cũng là kết thúc video clip hôm nay. Các bạn đón xem phần tiếp theo vào video tiếp theo nhé.